Good, thank you. Long time no see, yeah? Yes. You look great. Yeah, I'm in Japan now. Oh, I thought you're in Dehradun. Japanese Zen Garden, see? Oh. Japan. Virtually. No, I'm Dehradun, but you know, my background is I called from Japan. KHENPO, looks like you have gained quite a bit of weight. You look very healthy. Really? Oh, next time you show the tree in the garden. Okay, I'll do that. Yeah. Okay. Okay, Pauline. Okay, KHENPO, now we're ready. Okay, Yes, you can, Tashidele Kenpola, welcome Kenpo to this wonderful teaching for the Vietnamese students. This is going to be 6 weeks long for 6 different mantras, and depend maybe the Vietnamese Sangha might be interested in more of other mantras, so we'll see. But for now, the program is 6 weeks long with 6 different mantras. And thank you very much. We are very joyful that you have accepted our invitation to do the teaching for these mantras. Thank you very much. welcome. My pleasure. Dạ thưa chúng con rất là hoan hỷ mời được KHENPO KINLEY đến với Zoom Bồ Đề Tâm hôm nay để dạy cho chúng ta 6 mantras, ý nghĩa về 6 mantras khác nhau trong 6 tuần, và trong tương lai nếu mà chúng ta có những cái nhu cầu học hỏi về những mantra khác thì chúng ta có thể tùy thuận, tùy duyên thỉnh KHENPO dạy thêm cho chúng ta. Và cũng thay mặt Zoom Bồ Đề Tâm, Pauline xin cảm ơn tất cả các đạo hữu đã tham dự buổi học ngày hôm nay, buổi học đầu tiên ngày hôm nay. KHENPO. So first, prayers, opening prayers. Yes. Let me share my screen. You all see my screen with the prayer now? Thank you. Tứ vô lượng tâm, nguyện cho tất cả chúng sinh mẹ hiền vô lượng như hư không có được hạnh phúc và nhân hạnh phúc. Nguyện cho họ thoát khỏi khổ đau và nhân khổ đau. Nguyện cho họ không bao giờ xa lìa hạnh phúc, thoát khỏi ưu phiền. Nguyện cho họ an trú trong bình đẳng trí, thoát khỏi tham ái và đố kỵ. Nguyện cho tất cả chúng sinh mẹ hiền vô lượng như hư không có được hạnh phúc và nhân hạnh phúc. Nguyện cho họ thoát khỏi khổ đau và nhân khổ đau. Nguyện cho họ không bao giờ xa lìa hạnh phúc, thoát khỏi ưu phiền. Nguyện cho họ an trú trong bình đẳng trí, thoát khỏi tham ái và đố kỵ. Nguyện cho tất cả chúng sinh mẹ hiền vô lượng như hư không có được hạnh phúc và nhân hạnh phúc. Nguyện cho họ thoát khỏi khổ đau và nhân khổ đau. Nguyện cho họ không bao giờ xa lìa hạnh phúc, thoát khỏi ưu phiền. Nguyện cho họ an trú trong bình đẳng trí, thoát khỏi tham ái và đố kỵ. Bất kỳ công đức nhỏ nhoi nào mà con gặt hái được nhờ lễ lạy, cúng dường, sám hối, tùy hỷ và thỉnh cầu vì lợi ích giác ngộ của chúng sinh, con đều xin thành tâm hồi hướng. Mặt đất đậm hương thơm, trải đầy hoa muôn sắc, điểm thêm núi Tu Di vô các núi với 4 lục địa, mặt trời và mặt trăng. Cõi Phật trang nghiêm đó con xin dâng cúng hết. Nguyện cho tất cả chúng sinh đạt được an lạc trong các cõi Phật. Trước chư đạo sư đã chứng được tam thân, con xin dâng cúng các phẩm vật ngoại nội và mật. Bằng thân con cùng tài sản và vạn vật hữu tình, xin ban cho con tứ thượng Bồ đề sự giác ngộ. Om Guru Dewa Dakini Ratna Mandala Pratisa Soha. Xin hãy chuyển bánh xe pháp của Đại Thừa và việc giải thoát cùng với giáo lý chung nhất của cả hai, tùy theo căn cơ và tùy theo tâm lượng của chúng sinh.
It's done. Yes. Prayer is done. Okay. Avakachinta vilapanam. Pragya paramidam. Shuddhi. Ekaikasyatam vande mataram. Avakachinta. Trikalajina matram. Daladon Vilan Bajiga the Big the age of the song Maji Badalais and Gavala game, Maji Badalais and Gavala, they didn't use many Masons. So now first at premise we go to the teaching. First we can generate the heart of the altruistic mind, the bodhicitta. Trước khi chúng ta bắt đầu học giáo lý thì chúng ta phát khởi một đề tâm. And with the mind of altruistic mind, that is in order to benefit all certain beings. Today we are having this teaching. So with these teachings, may I benefit all certain beings. With this mind, we can go on the teaching. Và với tâm vị tha, chúng ta mong cầu, mong mỏi được lợi lạc cho tất cả chúng sanh. Và với cái tâm mong cầu này, chúng ta bắt đầu mở lòng để mà nhận được cái giáo pháp ngày hôm nay. And if you talk about today's point is mantra and mudra. Mantra means the mind, the tra means which holds the mind. And the mudra means the gestures, the posture of whatever the deities that we are calling this. So today's topic is on mantras and mudra, specifically on the Shakyamuni Buddha mantra. Ngày hôm nay chúng ta sẽ học về minh chú và thủ ấn và các ấn. Minh chú là chúng ta học về minh chú của Đức Phật Thích Ca Mâu Ni, và ấn ở đây là những bắt ấn của Đức Phật Thích Ca Mâu Ni ạ. First and foremost, it is very important to understand when you chant the mantra, which deity, what is the meaning of mantra, and also understand the mudra, the posture and gestures of any deity that, it means significant things, that what is the significance of the mudra and what relates with the mudra and mantra together. This is very important. Và điều quan trọng là chúng ta cần phải hiểu, khi mà chúng ta trì tụng minh chú, chúng ta cần phải hiểu minh chú đó có ý nghĩa như thế nào, và chúng ta cũng cần phải hiểu những cái bắt ấn là những cái chỉ tay, những cái dấu hiệu của Đức Phật khi mà bắt ấn đó, và chúng ta cần phải hiểu được cái sự quan hệ giữa minh chú và bắt ấn. And today's mantra is, as we mentioned, the Shakyamuni Buddha mantra. That is Om Mani Mani Mahamani Shakyamuni Swaha. Và minh chú mà ngày hôm nay chúng ta học là minh chú của Đức Phật Thích Ca Mâu Ni, Om Mani Mani Mahamani Shakyamuni Swaha. Actually, there are two mantras. One is the Om Mani Mani Mahamani Swaha. That is for 1,000 Buddha mantra. And Shakyamuni Buddha, so this is specifically for the Shakyamuni Buddha mantra. There are 1,000 Buddhas.
Dạ, thật ra thì có hai minh chú của Đức Phật Thích Ca, có hai câu minh chú của Đức Phật Thích Ca. Thì một cái câu minh chú Om Muni Muni Mahamuni Soha là minh chú của 1000 vị Phật, và minh chú mà chúng ta học hôm nay là minh chú đặc biệt của riêng của Đức Phật Thích Ca. And here the Muni Muni, Om in the Om means it represents the body, speech and mind of 1000 Buddha, or it represents the body, speech and mind of the Shakyamuni Buddha. Và cái chữ ôm ở đây có nghĩa là tiêu biểu cho thân khẩu ý của 1000 vị Phật, cũng như thân khẩu ý của Đức Phật Thích Ca Mâu Ni. And how it represents is when you pronounce the Om, there comes a three syllables, that is R, U, and Ma. With these three letters combining together, then the sound goes like Om. Và chữ ôm thì gồm có 3 chủng tử A, U và Ma. Thì khi mà 3 chủng tử này gom lại với nhau thì nó tạo nên một âm thanh như là ôm. And these three sounds, A, U, and Ma, become inseparable. So here, when you chant the mantra Om, then it shows the inseparable nature of body, speech, and mind for the Buddha. Và 3 cái chủng tử này, 3 cái âm thanh này thì không hề tách rời nhau. Khi chúng ta trì tụng ôm thì 3 chủng tử này không hề tách rời nhau và tiêu biểu cho tự tánh của thân khẩu ý của chư Phật. Then the Muni means the victorious. Actually, Muni has many meaning. Here, the victorious, the awakened one, the enlightened one, and so forth. And here specifically, it means victorious one. We wins over. Và Muni ở đây thì có nghĩa là chiến thắng. Muni cũng có nhiều nghĩa khác nhau, như là đấng giải thoát hay là thức tỉnh. Ở đây ý nghĩa Muni ở đây có nghĩa là chiến thắng. So in India, many translations, it is translated as sage, or the people who do the meditation in the cave and so on and so forth. But the literal meaning and specific here, the meaning is to win over, the jina, which means which overcomes. Ở bên Ấn Độ thì có nhiều cái diễn giải hay là diễn khác nhau. Những vị tu thiền ở trong các hang động vân vân có những cái diễn giải khác nhau, nhưng mà ở đây có nghĩa là jina, có nghĩa là chiến thắng, vượt thoát, vượt qua khỏi. So here now the question arises, from what he wins over? What is the victorious? From which object? Then it says that he wins over from the ignorance, attachment, and hatred. These three, through the doors of body, speech, and mind. So he win over. That's why he was victorious. Và ở đây có câu hỏi có thể phát sinh ra là như vậy thì Đức Phật Thích Ca vượt qua được cái gì, chiến thắng được cái gì, chiến thắng được những cái gì? Những cái đó chính là tâm tham sân si, và tâm tham sân si chính là 3 cửa của thân khẩu ý. Thì cái đó là cái mà Đức Phật đã chiến thắng, đã vượt qua được. And like when you win over from these three poisons, and three poisons, when you talk with the win over or victorious, it's not the winning over the enemies of the outer enemy. It is the inner enemy. That is the ignorance, attachment, and hatred. Và khi mà Đức Phật chiến thắng được 3 cái độc này thì nó không phải là những kẻ thù bên ngoài, mà chính là những kẻ thù bên trong. Cái kẻ thù đó chính là tâm tham sân si ở bên trong. So actually the problem is within because of this ignorance, attachment, and hatred.
So all this problem arises within us, then we don't know how to face this problem. We don't know how to challenge these enemies. These are the real enemies. And the Buddha, what happened is he overcome these three enemies: ignorance, attachment, and hatred. So therefore, he is the victorious one. Và tất cả những cái vấn đề phát sinh ra từ chính tâm tham sân si của chúng ta, và khi mà chúng ta từ những cái tâm tham sân si đó mà những cái vấn đề nó khởi sanh, và chúng ta không biết làm cách nào để mà đối diện hay là để mà giải quyết được những vấn đề này, những cái tâm tham sân si này chính là cái kẻ thù của chúng ta. Và vì Đức Phật đã chiến thắng được kẻ thù này, chính là tâm tham sân si mà Ngài được gọi là đấng chiến thắng. So therefore, when you chant the mantra, there comes Om Muni Muni Maha Muni Soha. That means three Muni comes. So each Muni, one Muni refers to ignorance, one to the attachment, one to the attachment, and one is the hatred. So these three overcomes. And this is actually the Thousand Buddha mantra. Và khi mà chúng ta trì tụng linh chứa Om Muni Muni Maha Muni, thì ba cái chữ Muni đó tiêu biểu cho tham, sân và si. Để khi mà Đức Phật, khi mà chúng ta tụng như thế là chúng ta hiểu được là Đức Phật đã chiến thắng được tâm tham sân si. Và ở đây cái câu minh chú này là của câu minh chú của 1000 vị Phật. And when we talk about the Shakyamuni Buddha, then it comes to the Om Muni Muni Maha Muni Shakyamuni Soha. So therefore, there are four Munis: Om Muni Muni Maha Muni Shakyamuni Soha. Và khi mà chúng ta trì tụng minh chú của Đức Phật Thích Ca là Om Muni Muni Maha Muni Shakyamuni Soha, thì trong đó có 4 cái câu Muni tất cả, 4 chữ Muni tất cả. So now, where do the all four refer? Then it comes like the first one refers to the this one, the four maras, and first is the overcoming the mara of aggregates. Yes. And second is the mara of destructive emotions or ignorance. And third is the mara of death. And fourth is the mara of Son of God. Dạ thưa, có 4 cái chữ Muni này, thì 4 chữ Muni này tiêu biểu cho chiến thắng uẩn ma. Và Muni thứ nhì là phiền não ma, Muni thứ ba là tử ma, và Muni thứ tư là ma ba tuần. And this incident happens when the Buddha was enlightened at Bodh Gaya under the Bodhi tree. It is so fortunate today. We are nearing to the Buddha Jayanti. So we have this program, and during that time, on that night, full moon day, the Vaishak Purnima, which is known as Vaishak Purnima, full moon day, under the Bodhi tree, Buddha enlightened. And he went through the 4 sessions of practice during the night until throughout the night to the morning, until morning. And in the first night, he experienced is the mara of, he challenged and he overcome the mara of aggregates. Và chúng ta rất là may mắn ngày hôm nay, chúng ta học về minh chú của Đức Phật Thích Ca, và cũng vào trong tháng Cát Tường và tháng của Phật Đản Sanh. Vào
ngày trăng tròn ở dưới cây Bồ đề, Đức Phật đã đạt giác ngộ, và Đức Phật đã đạt giác ngộ trong bốn thời của cái đêm thiền định đó, từ đêm cho tới sáng. Và trong cái thời khắc đầu tiên của đêm đó thì Đức Phật đã chiến thắng được uẩn ma. Then here, when you talk about the Mara of aggregates, then the Mara of aggregates is not other than 5 aggregates within our body. That is the form, feeling, perception, conception, and consciousness. Và cái uẩn ma này không là gì khác hơn, chính là cái ngũ uẩn của chúng ta, đó chính là sắc, thọ, tưởng, hành và thức. So then how it relates here with this, the overcoming is that because ordinary people like us first come a form, then the feeling arises. With the feeling, then we have a perceptions, good and bad. And with the perception, we have a grasping mind. That is, if that is good, then try to get it. If that is bad, we try to avoid it. And it is not going, it's not coming, and it's a problem. Then during this process, this habitual tendency is stored in our mind stream. That is the consciousness. And what happens during the process and is that for the ordinary person like us, we know form and feelings, but when we come to the perception, conception, and consciousness, it's all become ignorant. We never realize how it happens. For the Buddha, he goes through all this. He realized that he tried to overcome all this ignorance. He understands that he don't give chance to store in the mind stream. The negative thoughts and emotion is not arising anymore because he can go through all these 5 aggregates with the awareness. Và chính vì phàm phu như chúng ta thì chúng ta vừa thấy được sắc tướng là một cái cảm thọ là khởi lên, và từ cái cảm thọ đó mà chúng ta mới sanh ra cái tưởng. Ví dụ như là chúng ta có những cái cảm thọ tốt hay là xấu, thì nếu mà chúng ta có cảm thọ tốt thì chúng ta bám chắc vào cái cảm thọ tốt, chúng ta muốn cái cảm thọ tốt đó còn mãi. Và nếu mà chúng ta có cái cảm thọ xấu thì chúng ta cố gắng, chúng ta muốn bỏ nó đi, tránh cái cảm thọ xấu đó đi. Thì những người phàm phu như chúng ta thì không có thể nào nhận diện ra được toàn bộ 5 cái uẩn đó, mà chúng ta chỉ có nhận thấy rất là rõ rệt cái uẩn sắc uẩn và thọ uẩn mà thôi. Nhưng mà Đức Phật thì ngài nhận ra được tất cả những cái uẩn đó. Ngài đã nhìn thấy tất cả những cái vô minh đó, và ngài không để cho tất cả những cái uẩn đó nó ảnh hưởng đến, nó sanh ra những cái tâm phiền não cho chính bản thân của Đức Phật. Actually, it is happening to all of us, all human beings the same. But what happens is we only know how for the form and feeling. That is because of grosser level. See, the form is the only the physical level. But when you go from the feelings, perception, the concept, these 4 are the mental. These 4 are the mind. So therefore, the form and feeling is very easy to recognize, easy to feel that. But when you go through these 3, the later 3, it becomes so subtle. So therefore, we human beings cannot aware and visualize it clearly, and then we go ignorantly without understanding. That's why, so with the perception of good and bad, then we have a conception to get it or to avoid it, and we don't get it. If we like it, then we attach to it. If we don't like it, we try to detach it. It's not going, then again you are in problem. Then this kind of habitual tendency, again, then during this process, you suffer a lot.
And this tendency you store in the mind stream as a seed. And again, later on, it props up, it comes up like if it plants, seed props up, sprout out, and then again, there comes plant, trees. And this is how we circle in the cyclical existence, the process of cyclical existence. Và thì những cái điều này xảy ra với tất cả chúng ta, không trừ một ai cả. Chúng ta thì thường chỉ biết, chúng ta nhận diện được sắc và thọ. Sắc thì nó ở một cái mức độ physical, mức độ mà chúng ta có thể nhìn thấy được, và thọ thì là ở mức độ của tâm thức. Và khi mà chúng ta nhìn thấy, chúng ta từ cái sắc và cái thọ đó, chúng ta rất là dễ dàng chúng ta nhận diện ra được cảm thọ, và chúng ta nhìn cái vật thể và chúng ta có được cái cảm thọ. Nhưng mà còn ba cái uẩn còn lại thì nó thường chúng ta rất là vô minh, chúng ta không thể nào nhận diện ra được ba cái uẩn còn lại đó. Và vì thế mà ba cái uẩn này nó ở một cái dạng rất là vi tế, và tất cả những người phàm phu như chúng ta thì không có hiểu được, vì không nhận diện ra được ba cái uẩn còn lại, cho nên chúng ta không có hiểu được nó hoạt động như thế nào. Và khi mà chúng ta nhìn thấy một cái vật nào đó, chúng ta thấy đó là tốt, thì chúng ta khởi lên cái tâm bám luyến, ưa thích. Và nếu mà cái vật đó là xấu thì chúng ta khởi lên một cái tâm chán ghét hay là không ưa. Thì từ những cái không ưa hay là những cái ưa thích đó mà chúng ta tạo lên những cái tập khí. Những cái tập khí này khiến cho chúng ta phải trôi lăn trong luân hồi, và nó làm cho chúng ta bị khổ sở, và nó nằm ở trong cái dòng tâm thức của chúng ta, nó nằm ở trong cái a lợi gia thức của chúng ta. Và một lúc nào đó nó có thể nó trồi lên, và mỗi khi nó trồi lên như thế thì nó lại khiến cho chúng ta phải bị đau khổ, và cứ thế mà chúng ta lại cứ phải trôi lăn trong cái vòng luẩn quẩn của luân hồi. So this is how the Buddha overcome the five aggregates. First there come a form, then a feeling, then there comes a perception, then conceptions. So here, these two are the main thing, conception and perceptions. When your concept is good and bad, then there comes if there is good, then attachment comes. If there is bad, then hatred comes. So then try to grasp it, try to get it, you cling to it, try to avoid it, you hatred it. Then these are the problems and issues that we face day-to-day life all the time, actually. And this is what overcome by Buddha. So therefore, Buddha, it was known as here, the first Muni represents or shows that Buddha overcome the five aggregates. Và đó là cách mà Đức Phật đã chiến thắng được ngũ uẩn, sắc thọ tưởng hành thức. Ở đây hai cái uẩn quan trọng, hai cái uẩn chính mà chúng ta hay gặp phải, đó chính là thọ uẩn và tưởng uẩn. Thọ uẩn ở đây là khi mà chúng ta cảm nhận được một cái gì đó tốt hay là xấu, thì cái tưởng uẩn đó là nó khởi lên là một cái tâm thích hay là không ưa thích. Và nếu mà một cái tâm thích nó khởi lên thì chúng ta khởi lên cái tâm bám víu vào cái điều mà chúng ta thích đó. Và nếu mà cái tâm không ưa thích nó khởi lên thì chúng ta lại tìm cách để mà chúng ta chối bỏ hay là tránh né. Và như thế đó là những lý do mà khiến cho chúng ta có những cái vấn đề trong đời sống hàng ngày của chúng ta ngày hôm nay. Và Đức Phật đã chiến thắng được những cái điều này. Đức Phật đã chiến thắng được cái uẩn ma này, và vì đó Đức Phật được gọi là đấng chiến thắng. So that is the first night of the session of the Buddha. And in the second session of the night, under the full moon day, Buddha overcome the aggregate of emotions or ignorance. Và đó là cái thời khóa đầu tiên của đêm trăng rằm mà Đức Phật đã chiến thắng được uẩn ma. Và cái thời khóa thứ nhì thì Đức Phật đã chiến thắng được phiền não ma.
So that is like when the five emotions, the five aggregates are there already, then these five aggregates, especially on the last concept and perceptions, is overcome here. Because what happens is here with the emotional destructive thoughts and emotions, or negative thoughts or emotions, is very strong in ordinary people. But here with the Buddha, when you go through these five aggregates, actually on the basis of these five aggregates, Buddha overcome here the the form, feeling, conceptions, perceptions, and consciousness. So since there is no seed restored in the mind stream, then there's not a next one coming up. Seed is not there. So therefore, this is how Buddha can free from the Mara of emotions and Mara of destructive emotions or negative emotions. Because since we are tempted to a lot of emotions, and a strong sense of emotions comes there, and with the emotion, what happens is we miss the wisdom eye. Và trong cái thời khóa thứ nhì của thiền định của đêm trăng tròn này, Đức Phật đã chiến thắng được phiền não ma. Trong năm uẩn thì cái uẩn về uẩn về tưởng là cái uẩn cuối cùng mà Đức Phật đã chiến thắng được. Và Đức Phật đã không còn những cái uẩn đó, những cái cảm thọ, những cái tư tưởng nó khởi lên, Đức Phật hoàn toàn không có bị nó làm cho mình ảnh hưởng. Và tất cả những phiền não đối với chúng ta là người bình thường, thì khi mà chúng ta gặp những cái thọ tưởng như thế, chúng ta khởi cái tâm phiền não. Nhưng mà đối với Đức Phật, Ngài đã chiến thắng được cái uẩn đó, sắc thọ tưởng, hành thức, tất cả các uẩn đó Ngài đã chiến thắng được, thì không có một cái hạt giống nào nó gieo trồng vào trong cái dòng tâm thức khiến cho tất cả những phiền não có thể khởi lên được nữa. Bởi vì không còn cái hạt giống của phiền não thì sẽ không còn phiền não, cho nên Đức Phật không còn hoàn toàn giải thoát ra khỏi những ma chướng của phiền não. So then the Buddha win over the inner emotions, inner negative thoughts and negative emotions. This is what it means here in the second muni, or muni. Usually for our ordinary people, what happens is, when you come to the emotions or negative emotions or destructive emotions, we got suffer a lot, and we again store these habitual tendency in our mind stream, which can give rise to the residual impact in the near future or next year. We never know how many times we have done these mistakes. But here, what Buddha came to realize, he was awakened, and he see that with the realizing that he see that this is the funny things happening, this is the nonsense happening. So even it comes there, he don't give the way to the negative thoughts and emotions. Now that's how he wins over inner ignorance, and that is the real enemies. The real enemies is not outside. Real enemies is within ourselves. So we have to overcome our inner enemies. Và như thế là Đức Phật đã chiến thắng được những phiền não ma ở bên trong. Tất cả những người phàm phu như chúng ta, khi mà chúng ta có những phiền não khởi lên thì chúng ta rất là khổ sở, và những cái khổ sở đó chúng ta lại lưu trữ ở trong dòng tâm thức của mình, và những cái khổ sở đó nó lại xuất hiện trong tương lai, trong những năm này qua năm khác, bởi vì chúng ta đã lưu giữ dòng chúng ta lưu giữ cái phiền não đó trong dòng tâm thức, nên nó có thể trồi lên bất cứ lúc nào trong tương lai. Trong khi Đức Phật là người đã chiến thắng, người đã nhận diện ra được, đã thức tỉnh ra được đây chính là những gì đang xảy ra, và Ngài không hề
phản ứng lại để cho tâm của mình bị lôi cuốn bởi những phiền não đó. Thì cho nên những cái phiền não đó chính là những kẻ thù thật sự, và những kẻ thù này nó thật sự nó ở ngay bên trong tâm của chúng ta chứ không phải ở bên ngoài. So usually as an ordinary people or ordinary person, what we think is enemies are outside us, not within. But the enlightened being knows that enemies are within. Why? Because as an ordinary people, we are like a sleeping child. We don't know and we don't realize because we are in the darkness and we don't see the clarity. And we don't see the, light. That's why we think that the enemies is outside us, but whereas actually outside enemies is nothing compared to the inner enemy. So inner enemy is the one which we suffer for thousands and thousands of lifetime, and which can lead you to grow, again, born in this cyclical existence. Therefore, Buddha overcome the inner enemy. Những người phàm phu như chúng ta thì hay nghĩ đến những cái kẻ thù ở bên ngoài, và trong khi đó thì đấng bậc giác ngộ thì lại nhận biết được những kẻ thù đó chính là ở ngay bên trong. Chúng ta giống như những đứa trẻ ngủ quên, chúng ta ở trong bóng tối, chúng ta không nhận diện được sự thật, và chúng ta luôn nghĩ là chúng ta luôn nhìn thấy kẻ thù thật sự là ở bên ngoài. Chúng ta nhìn thấy bằng mắt thịt của chúng ta là kẻ thù đang ở bên ngoài, nhưng mà cái kẻ thù thật ra, kẻ thù ở bên ngoài thì so với kẻ thù bên trong thì rất là nhỏ nhoi, không có ảnh hưởng đến chúng ta mạnh bằng kẻ thù chính ở trong tâm của chúng ta. Và khi mà kẻ thù trong tâm của chúng ta gây chướng ngại, gây phiền não, thì những cái khổ sở mà chúng ta phải chịu đựng cả ngàn năm rất là lâu, và như thế Đức Phật được coi như là đấng giác ngộ, bậc giải thoát khỏi những phiền não ma. And usually for the ordinary people like us, we think that sometimes it is 100% outer enemies, but whereas Buddha is the inner enemies. And we think sometimes, even some people think that, oh, it is not 100% outer, but it is a 50-50. 50 for the outer, responsible for the outer enemies, and 50 for the inner enemies. But what Buddha said is it is 100% inner enemy. So nothing to do with outer enemy. Outer enemy can destroy this life, one life maybe, but the inner enemies can destroy your thousands, millions of lifetimes. So therefore, it is 100% inner enemy. Những người phàm phu như chúng ta thì hay nghĩ rằng là kẻ thù của chúng ta 100% là ở bên ngoài, và cũng có người thì nghĩ rằng là không phải 100% kẻ thù là nằm ở bên ngoài, nhưng mà 50% thôi, hay là 50% kẻ thù thật sự ở bên ngoài, và 50% còn lại là kẻ thù ở bên trong của chúng ta, nội tâm của chúng ta. Nhưng mà Đức Phật thì nói rằng thật ra là 100% kẻ thù chính là ở bên trong nội tâm của chúng ta. Kẻ thù ở trong nội tâm của chúng ta thì phá hủy, làm cho chúng ta khổ sở cả ngàn năm, lặp đi lặp lại. Nhưng mà những kẻ thù bên ngoài của chúng ta thì có thể tiêu diệt ngay trong đời này. And the fourth, now the third one is the Mara of the death, overcoming the Mara of the death. So how did he overcome the Mara of death? Now see, on the basis of the 5 aggregates, in the first session, on the basis of 5 aggregates, he overcome the 5 aggregates, and on the basis of the 5 aggregates, he overcome emotional thoughts and destructive emotions and destructive thoughts. In the second session, and in the third session, because of this, destroying the destructive thoughts and emotion, and not putting the seed in the mind stream. Now he's not giving birth
to the rise to the suffering to the next life. As the next life, there's no residual impact. So if that's not there, even the death becomes the blissful for him. Because once you died, because you are giving up this body, which is already with the ignorant and emotion thoughts and destructive, related with the destructive thoughts and emotion, then once you give up this body, you are free from all this, the samsaric world. That is why now you are free. You are free from the mara of death. Because after that, there's no death coming now. And there's no birth also. Because you win, so you all together, you fully overcome the death of mara. Và ở cái thời thiền thứ ba, trong đêm đó thì Đức Phật đã chiến thắng được tử ma. Đức Phật đã chiến thắng được tử ma như thế nào? Đức Phật bởi vì Đức Phật đã chiến thắng được uẩn ma, và vì chiến thắng được uẩn ma, Đức Phật chiến thắng được ngay cả phiền não ma. Nó không có hề gây ảnh hưởng gì đến Đức Phật cả. Và vì chiến thắng được phiền não ma thì Đức Phật không có tạo nên một cái hạt giống nào trong cái dòng tâm thức của mình để mà nó có thể nó là cái nhân sanh ra cho cái kiếp sống kế tiếp. Và vì thế ngay cả cái chết của nó cũng là một cái sự hoan hỷ hay là một cái an lạc cho với Đức Phật. Và khi mà ngay cả bỏ đi cái thân này thì Đức Phật đã không còn bị cái chết nó ảnh hưởng, bởi vì lúc đó là cái tâm Đức Phật không bị ràng buộc bởi tất cả một cái gì cả, là Đức Phật không còn bị ảnh hưởng bởi sanh và tử. Và vì thế mà Đức Phật đã chiến thắng được tử ma. Đức Phật không còn sợ hãi về cái chết trong cái thời thiền thứ ba của Ngài. Are you there, Cambola? I think we lost the connection with Cambola. Mất connection with Cambodia. Let's go a little bit. Yes, we hear you now. Yeah. So I was. Can you hear me now? Yes, I can hear you now. Okay. So this is how we overcome the mara of the death, because after that Buddha is free from the death, because once you are not sowing in the seed, then you are not giving rise to any kind of the death. Actually, what happened is during the process, during the time of the life, you are already in the death, because since from the birth you are moving towards the death, because it's impermanent. So we have to and this is all what Buddha see that, whereas we people don't see these kind of subtle formation of the impermanency. And this is how the Buddha said that he's overcome the mara of death. Và Đức Phật thì nhìn thấy được cái vô thường, nghĩa là ngay trong cái thời khắc mà chúng ta sanh ra là chúng ta đã chết đi, chúng ta tiến dần đến cái chết. Thành ra ngay trong cái đời sống hiện tại này của chúng ta thì đã có cái sự chết rồi, bởi vì là do vô thường sinh diệt quyết nối tiếp nhau như thế. Đức Phật nhìn thấy như thế, và cái vô thường này thì nó rất là vi tế. Cho nên chúng ta, nếu mà chúng ta không có để ý, chúng ta với cái tâm vô minh, chúng ta sẽ rất khó mà nhận diện ra được đó. And usually what happened here is, as ordinary people, we are fear of death. We have a fear of death coming,
and we have all these kind of what do you say, the impermanence. When the impermanence comes, only when the death comes, then we know that. Then that's kind of fearness, curative fearness in our mind stream. But whereas since Buddha has overcome all these things, then there's no fearness, and there's nothing like emotions, destructive emotions, thoughts, and emotions. Then also he has only like kind of peace within himself. Và người phàm phu như chúng ta thì rất là sợ hãi với cái chết, và chúng ta chỉ nhận diện ra được vô thường khi mà chúng ta đối diện với cái chết, và vì thế mà chúng ta sanh ra tâm sợ hãi. Trong khi Đức Phật thì chiến thắng hoàn toàn tất cả điều này. Đức Phật không còn sự sợ hãi gì cả, Đức Phật không còn phiền não, và vì thế mà Đức Phật rất là bình an tự tại. And the fourth one is the demon of the God, sons of God. So what is the sons of God? Actually, it's not a sons of God. Means like it shows that when you are free from all these things, then you enjoy the peaceness, conveniency, or the pleasureness. But Buddha is not in this state also. He go beyond that. So usually what happens for the ordinary people like us, when you're having all free from all the ignorance, or when you're free from all these negative thoughts and emotions, then you just rest in the relaxation, or like kind of comfort or something like that. But the Buddha said this in itself is also the obstacle. So you don't even rest in that. You go to completely enlightenment. So therefore, it is mentioned that the Buddha overcomes the sons of God. Means not the sons of God outside of us. It's not the son of God. It is the comfort and peace within ourselves. He even go beyond that. Và trong cái thời thiền thứ tư trong đêm này thì Đức Phật đã chiến thắng được Thiên Ma Ba Tuần, là Đức Phật khi mà Đức Phật đã giải thoát hoàn toàn khỏi tất cả. Thì khi mà chúng ta giải thoát hoàn toàn khỏi tất cả, không còn bám chấp vào cái gì nữa, thì chúng ta sẽ an lạc. Chúng ta ở trạng thái an lạc, chúng ta có đầy đủ những cái lạc thọ, những cái tiện nghi, những cái an bình. Và thường thì cái người phàm phu như chúng ta thì sẽ, khi mà chúng ta giải thoát được tất cả như thế, chúng ta sẽ an trụ ở trong cái trạng thái đó. Nhưng mà Đức Phật thì vượt qua khỏi cái trạng thái này. Đức Phật không ngừng ở đây, Đức Phật đi vượt qua, và vì thế mà gọi là Đức Phật đã chiến thắng được Thiên Ma Ba Tuần. Đức Phật không ngừng ở đó, và Đức Phật đi hoàn toàn đạt đến giác ngộ. Cho nên mới nói rằng là Thiên Ma Ba Tuần ở đây không phải là một cái gì đó nó nằm ở bên ngoài, mà nó là chính là nằm ở trong tâm thức của chúng ta. Hello, Cambola. Cambo. Can you hear me? Yes, I can hear you now. Yes. And the last is the Swaha. Om Muni Muni Mahamuni Shakyamuni Swaha. Swaha means then a respect for the quality that such person has possessed. And this quality I would like to fully follow up such kind of people. And this kind of quality, I wish for this kind of quality. And I really appreciate and I respect Yeah, your connection has a problem. Thầy dạy rằng là Soha, cái chữ Soha ở đây có nghĩa là
Con xin đảnh lễ đấng chiến thắng, người hoàn toàn giải thoát khỏi tử ma. So now, like, this is very important because when you chant the mantra, it's very important to reflect upon its meaning. Otherwise, you just chant like a parrot, you don't know what it means. And just the faith is there, but just the faith doesn't work here. You also need basic understanding, the reality, awareness is also needed to be there. If this is not there, then you cannot understand what the mantra means. And also at the same time, you cannot have the much profit from the mantra. So only you might be having some kind of benefits of chanting the mantra, but you are not going to have the full-fledged benefit from the mantra. So therefore, it's very important to have the feelings of understanding and feeling the beauty of the quality of that such person or Buddha or whatever. When you chant the mantra, you go with the feelings. It's very important. Ở đây khi mà chúng ta trì tụng minh chú thì cái điều rất là quan trọng là chúng ta cần phải hiểu được ý nghĩa của minh chú này là gì. Nếu không thì chúng ta trì tụng minh chú chỉ là một con vẹt, và nếu mà chúng ta chỉ có cái niềm tin không thôi thì nó cũng không có giúp được. Khi mà chúng ta trì tụng minh chú, chúng ta cần phải có một cái sự tỉnh giác. Nếu mà không có sự tỉnh giác thì chúng ta sẽ không hiểu được cái ý nghĩa, chúng ta sẽ không giữ được, chúng ta không nghĩ tưởng được những cái phẩm tính của chư Phật ở trong dòng tâm thức của chúng ta. Và khi đó khi mà chúng ta trì tụng minh chú thì chúng ta sẽ không hiểu được ý nghĩa, và khi chúng ta trì tụng như thế thì nó không có lợi lạc gì cho chúng ta. Cho nên cái điểm quan trọng ở đây là khi chúng ta trì tụng minh chú thì chúng ta cần phải hiểu được ý nghĩa của câu minh chú và tưởng nhớ đến cái phẩm tính của Đức Phật mà cái câu minh chú chúng ta đang trì tụng. Yes, also the faith is very important. At the same time, the understanding or realization is also very important. The meaning also very important. Without having understanding the meaning and these, then just faith is like kind of the blindly following somebody else. Then there's a danger. Sometimes you miss the way that you follow up. You don't know the meaning and purpose, and you go on and on. Then so faith is important, but at the same time, if you don't have the clarity in it, then just believing it doesn't work. Cái niềm tin thì nó rất là quan trọng, nhưng mà nếu mà niềm tin đó không có một cái sự hiểu biết, không có một cái sự rõ rệt, rõ ràng, thì cái niềm tin đó chỉ là một cái niềm tin mù quáng. Và nếu mà chúng ta để niềm tin mù quáng đó dẫn dắt chúng ta thì cái điều đó rất là nguy hiểm. So when you chant the mantra Om Muni Muni Mahamuni Shakyamuni Soha, then you have to feel that beauty, like he overcomes the five aggregates, he overcomes the ignorance, negative thoughts and emotions of ignorance, and he overcomes the death, fear of death, and he overcomes the sons of, demon of the sons of God, and all this. We have to reflect on it, and we have to generate the sense of gratitude towards him and a sense of, responsible for ourselves, whatever the problems, then try to overcome and try to gain that state. This is very important when you chant the mantra. Khi chúng ta trì tụng minh chú thì chúng ta cần phải cảm nhận được Đức Phật đã chiến thắng được các uẩn ma, chiến thắng được phiền não ma, chiến thắng được tử ma, chiến thắng được thiên ma ba tuần. Chúng ta khởi lên một cái cảm nhận về cái sự về cái trách nhiệm của bản thân của chúng ta, và chúng ta khi đó chúng ta trì tụng minh chú như thế thì nó mới có được một cái sự lợi lạc. And this up to here is the mantra. I have been talking about the mantra. Then the mudra is that if you look at a picture of the Buddha,
he was like half eyes, little bit closed, half open, half closed, and in mode of meditation, and one hand like this, holding the bowl, and one hand touching the ground, and also like his feet in a cross-legged. Và khi mà chúng ta, yeah, I'm looking for the picture. I'm looking for the picture. I had it. Hang on. Can you show it, please? Yes. You see the pictures here? Oh, great. Yes. It's great. Okay, that's good. Yeah. So see the mudra, his feet in a cross leg, which is like the union of the method and wisdom aspect, and his hand in a I'm sorry, meditative Kempola, union. Kempola, I can hear you again. Yes. Kempola, I cannot hear you again. So his hand shows the stability. Okay, can you hear me now? Hello. Can you hear me? Kind of, yeah, I can hear you now, but it was broken down. Can you please repeat so that? you can first explain. You can first go on explaining what I said. Yeah, so dạ thưa Kempo nói rằng là khi chúng ta nhìn vào cái hình ảnh của Đức Phật ở đây, thì khi mà Đức Phật ngồi, did you mention that the cross leg, the cross feet here is the union of wisdom and method? Yes. Okay, yes. Dạ thưa, khi mà chúng ta nhìn thấy cái hình Đức Phật ở đây, chúng ta thấy chân của Đức Phật ngồi bắt chéo như thế này, thì đây là tiêu biểu cho sự kết hợp giữa trí tuệ và phương tiện. And then did you talk about the hand touching the earth yet? Did you talk that? This one, the ball, hand with the ball is the meditation. Dạ thưa, tay của ngài cầm bình bát, thì điều này tiêu biểu cho sự tư thế thiền định, trong cái trạng thái thiền định của ngài. And the right hand touching the earth represent that I'm beyond this earth. I'm going beyond that. Và tay phải của ngài chạm vào mặt đất, tiêu biểu cho cái sự vượt thoát khỏi beyond. So the hand touching the earth represent beyond what? Yes, I'm going beyond the earth. Beyond the earth, yeah. Dạ thưa, tay phải của ngài chạm vào mặt đất, tiêu biểu cho sự nói lên rằng ta vượt thoát khỏi cái trái đất này. So I'm not no more in earthly. So this means shows I'm enlightened. Vậy có nghĩa là ta không còn bị ràng buộc bởi cái thế giới này, và ta đã đạt được giác ngộ. So his eyes little closed and the little open shows the middle way. Và mắt của ngài thì hơi hé mở một chút xíu, tiêu biểu cho trung đạo. So he attained enlightenment because of the method and wisdom, because of the meditation, and because of following the middle way. This all reflects his, his body, gesture, and posture reflects the whole teachings that he has gone through. All Muhammad, all are there actually. Và cái tư thế thiền định, sự kết hợp của trí tuệ và phương tiện, cũng như ngài đi trên con đường trung đạo, toàn bộ những cái điều này thể hiện qua cái bức tranh
của Ngài ở đây và thể hiện qua cái câu minh chú Om Mani Muni Mahamuni Shakyamuni Soha. So therefore, when you see the Buddha image or when you chant the mantra, it's actually the same thing. You know, if you could feel the beauty of that, then you can apply the first we visualize, then you can apply to your own self also, which can arise the Buddha within yourself. This is how you can arise. Cho nên Or awaken Buddha within yourself. Awaken. Cho nên khi mà chúng ta nhìn thấy bức tranh hay tượng Phật của Đức Phật, hay là chúng ta trì tụng minh chú của Ngài, thì chúng ta có thể nhìn thấy được cái sự đẹp đẽ này và chúng ta có thể áp dụng vào trong tâm thức của chúng ta. Chúng ta cũng có thể khởi lên một cái dòng tâm thức giống như là Đức Phật như thế. Và so we can apply that into ourselves, right? Yes, we have to awaken our Buddhali, sleeping Buddha within ourselves. Got you. Yes, yeah. Got you. Yes. Dạ, thưa khi đó chúng ta có thể qua cái hình tượng của Đức Phật như thế này và qua cái minh chú của chúng ta trì tụng, chúng ta có thể áp dụng cho chính bản thân chúng ta và chúng ta thức tỉnh Đức Phật, cái Phật tánh đang ngủ ngầm trong bản thân chúng ta đánh thức cái Phật tánh đó dậy. Actually, when you chant the mantra, it's actually try to invoke or awaken the Buddha within oneself, because until now this has been sleeping, you know. So it means try to awaken the Buddha within oneself. Thật ra khi mà chúng ta trì tụng minh chú thì chúng ta đánh thức Phật tánh đang ngủ ngầm ở trong bản thân, ở trong tâm thức của chúng ta đánh thức cái Phật tánh đó dậy. And especially the awareness, you know, awareness. Đặc biệt là cái sự tỉnh giác. Khi chúng ta trì tụng thì chúng ta cũng thức tỉnh cái sự, chúng ta làm tăng trưởng cái sự tỉnh giác của chính mình. So if you understand the meaning and if you can feel that beauty, then you have like kind of benefits. But if you don't understand the meaning, if you couldn't feel about the meaning and clarity is not there, then you cannot make much profit. But you might have just benefit of chanting the mantra, but from the 100% you might get only 1 or 2%. But if you get like kind of understanding and clarity is there, then at least you would have like 5%. Then I say, if you have a 5% of like this one, the benefits, then I think you would live magically. You would live magically? Magically. It's live blissfully. Okay. Dạ thưa, khi mà chúng ta hiểu được ý nghĩa của câu minh chú và chúng ta nhận thấy được cái đẹp đẽ của nó, và khi đó chúng ta trì tụng minh chú thì chúng ta sẽ có được rất là nhiều lợi lạc. Nếu không chúng ta trì tụng minh chú không hiểu được ý nghĩa như thế này thì chúng ta cũng có được cái lợi lạc, nhưng mà lợi lạc đó chỉ có khoảng 1-2% mà thôi. Mà nếu mà chúng ta trì tụng minh chú với một cái hiểu biết và chúng ta có một cái sự nhận biết rõ rệt, rất là sáng tỏ, thì ít ra thì chúng ta cũng đạt được cái lợi lạc đó, cũng đạt được 5%. Mà khi mà chúng ta có được khoảng 5% lợi lạc như thế thì chúng ta đã so when we have that 5%, then we. So 5% is much better than compared to the 1 or 2%. Because if you don't understand anything, you can only make, not even 1%. I can say you can't even make 1%, but still, you are making some, Yes, but if you could at least 2% or 5%, then I think it's great, Yeah, thưa so thầy this is nói how là you can, this is how you can improve your, clarity, improve your understanding, improve your feelings of, what you say, the weakness of the, understanding all this. Then if you go on by on like this for 1 minute, 2 minutes, 1 hour, day by year by, then the whole years pass like this, then I think sooner or later you would get enlightenment. Dạ, khi mà chúng ta trì tụng như thế, chúng ta có thể tăng cái phần
cái lợi lạc nó tăng, cái phần trăm cái lợi lạc đó nó tăng lên. Thì qua thời gian chúng ta trì tục như thế 5 phút, 10 phút, hay là qua 1 ngày, 2 ngày, qua tới 5 ngày, qua năm khác, và từ từ cái lợi lạc đó nó tăng trưởng nhiều hơn, cái phần trăm đó nó tăng trưởng nhiều hơn, thì một lúc nào đó chúng ta cũng sẽ đạt được đến giác ngộ. So I hope everybody can get enlightened soon, no? Dạ thưa thầy, hy vọng là tất cả chúng ta sẽ đạt được giác ngộ rất là sớm. But we can try our best, up to which extent it's possible, we can try our best. Like we have to start from somewhere else. Otherwise, we cannot do anything. Dạ, thì chúng ta cần phải bắt đầu ở một cái điểm nào đó, nếu không thì chúng ta sẽ không đạt được gì cả. So now this is all what it mean about the Om Mani Mani Mahamuni Shakyamuni Swaha, the mantras of Buddha. And if you have any questions, then ask me the question. Then if not, then we can just go for the dedication prayer and ending session. Dạ thưa, vừa rồi là những gì mà thầy giảng về binh chú của Đức Phật Thích Ca Muni, Om Mani Mani Mahamuni Shakyamuni Soha. Và nếu mà chúng ta có những câu hỏi thì chúng ta có thể đặt với thầy bây giờ. Còn nếu chúng ta không có câu hỏi thì chúng ta có thể đi vào phần tụng kinh hồi hướng ạ. Dạ thưa, nếu mà chúng ta có câu hỏi thì xin giơ tay lên ạ. Kempola, are you going to do a short practice? Sorry? Yeah. Are you Okay. So then, I missed this one. Okay. So then now, see, we chant now, like if you are beginners, then you can close your eyes because, it distracts you. But if you are already some practice, then it doesn't matter if you open up half or, half close, or it's okay. So see now when you chant the mantra, so first we do a short practice just for 5 minutes, okay? And this one then, like we are doing with the mantra, the practice of the Buddha Shakyamuni. Okay. Bây giờ, dạ thưa, bây giờ chúng ta sẽ hành trì và thực tập với Kempo 5 phút. Nếu mà chúng ta là những hành giả sơ cơ bắt đầu thì chúng ta có thể nhắm mắt lại, bởi vì nếu không thì chúng ta có thể bị phân tâm. Nhưng mà đối với những vị đã quen thuộc với thiền định rồi thì chúng ta có thể mở mắt hay mở hé cũng được, tùy mình thôi. Và chúng ta bắt đầu trì tục kinh chú với thầy. Tập ye doji shajere solo jinge me do digi poni masege mo tawo ji shajaje inshallah za Om Mani Mani Mahamuni Soha, Om Mani Mani Mahamuni Soha, Om Mani Mani Mahamuni Soha. Chant after me. I say Om Mani Mani Mahamuni Soha. You can follow me. Tụng theo thầy. Om Mani Mani Mahamuni Soha. Om Mani Mani Soha. Om Mani Mani Mahamuni Soha. Now Shakyamuni Buddha 3 times. Om Mani Mani Mahamuni Shakyamuni Soha. Bây giờ chúng ta trì tụng minh chú của Phật Thích Ca 3 lần. Om Mani Mani Mahamuni Shakyamuni Soha. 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 So now, with your word, keep chanting the Om Mani Mani Mahamuni Mahamuni Shakyamuni Swaha. Then your body in the form of the Buddha, and your mind looking to the thoughts and emotions. First, look at your form, your body, and after that comes the sensations or feelings, whatever feelings that comes. Then whatever the good feelings, bad feelings comes about, the sensations comes about.
then there comes perceptions of looking to the sensation, good or bad. If the good comes, don't attach it. Don't let give way to the attachment. If bad feeling comes, don't let them to overtake you. But at the same time, hatred comes about, so be watchful. This is what the Buddha has been under the Bodhi tree. Watchful, just watch it. It is impermanent, it will go away. And again, it will come, just look at, let it come. But slowly and gently, with the understanding of awareness. Look at it. Can you translate this one? Bây giờ chúng ta quán tưởng thân của chúng ta trong thân tướng của chư Phật. Chúng ta nhìn vào chính cái thân này của chúng ta và chúng ta sẽ quan sát những cái cảm thọ khởi lên, những cái cảm thọ tốt hay xấu nó sẽ khởi lên, và nếu mà đó là cảm thọ tốt thì đừng bám víu vào cái cảm thọ đó, và nếu đó là cái cảm thọ xấu thì đừng để cho nó làm cho chúng ta ảnh hưởng đến chúng ta, và chúng ta chỉ quan sát như thế mà thôi, và hiểu rằng tất cả đều là vô thường, nó sẽ đi qua, nó sẽ trôi qua, và rồi nó sẽ trở lại, nhưng đừng bám chấp vào những cái cảm thọ tốt, cũng đừng để cho những cảm thọ xấu ảnh hưởng đến mình, và điều quan trọng là chúng ta hiểu được điều này với một cái tâm tỉnh giác. And very important is think about your enemies and how you could give the forgiveness. See how you can forgive them and forgotten and the obstacles in front of you. So if you couldn't forgive, or if you couldn't, take it easy, then it shows that how difficult you have been. So think about the enemy. If you can forgive, then what? Forgive and forgotten. Yeah, if you can forgive or forgot, then? Yes, then this means it shows your improvement. If you don't forgive, then it shows that, how stubbornness you have been. So you have to recollect, you have to go inside. Yeah. Inside your mind, Yeah. So cái điểm quan trọng kế tiếp là chúng ta nghĩ tưởng đến các kẻ thù của mình. Chúng ta có thể quên đi, hay chúng ta có thể tha thứ được hay không. Nếu mà chúng ta không thể tha thứ được, hay là chúng ta không thể quên được, thì điều đó chứng tỏ rằng chúng ta vẫn còn cái sự bám chấp mạnh mẽ. Nếu mà chúng ta có thể tha thứ hay là quên đi được, thì điều đó chứng tỏ chúng ta đã có được cái sự tinh tấn. And actually, if you have not forgiven or forgotten, then just think like this. Enemies is not outside. Real enemies is within me, my own anger, hatred, jealousy, and pride. Dạ, nếu mà chúng ta không thể quên được, hay chúng ta không thể tha thứ được, thì chúng ta nên nghĩ như thế này: kẻ thù thật sự là không phải ở bên ngoài của chúng ta, mà chính là ở trong tâm thức của chúng ta, và kẻ thù đó chính là tâm tham sân si của chính mình. So if you look at it, then you can see how egocentric you have been. I'm sorry, can you repeat that Ego. again? So okay. when you see this one, you're angry, hatred, jealousy, and pride, then these are all because of your ego comes there.
Và khi mà chúng ta nhìn thấy được như thế, chúng ta nhận diện ra, chúng ta nhìn thấy được những tâm tham sân si của chúng ta khởi lên như thế nào, thì điều đó cho chúng ta thấy cái tâm ngã mạn, cái tự ngã của chúng ta. It is not the outer enemies that make you trouble, but it is the inner enemies that makes me trouble. Không phải là kẻ thù bên ngoài khiến cho chúng ta có những vấn đề, mà chính là kẻ thù ở bên trong gây hại, làm cho chúng ta bị phiền não. And when you see yourself as so egoistic, so angry, so hateful, delusive, and pride, then if you see yourself as in this state, then that is the possibility to overcome. Và chúng ta nhận diện ra được cái bản thân của chúng ta quá là tự ngã, quá là ngã mạn, quá là sân si, tức giận, và khi mà chúng ta nhận diện ra được, chúng ta nhìn thấy được như thế, thì nó cũng giúp cho chúng ta giải quyết được cái phiền não của chính mình. So outer enemy can come and destroy you one, but inner enemy can destroy you thousands and thousands, millions lifetime. Những kẻ thù bên ngoài thì có thể tiêu diệt chúng ta chỉ có một đời này thôi, nhưng mà kẻ thù ngay bên trong thì phá hủy tâm thức bản thân của chúng ta cả ngàn đời kiếp. So therefore, inner enemies we have to give up. Vì thế mà kẻ thù bên trong là cái mà chúng ta cần phải từ bỏ. And if the inner enemies is given up, then everything is given up. Khi mà chúng ta từ bỏ kẻ thù bên trong, thì toàn bộ tất cả những thứ khác cũng sẽ tự nhiên được loại trừ. So it doesn't matter about the outer enemies. If the inner enemies is not there, then you enjoy peace, happiness, more stable, and more like growing your face and growing the Buddha within yourself. Cho nên không cần thiết kẻ thù bên ngoài mạnh mẽ như thế nào, khi mà chúng ta tiêu diệt được kẻ thù bên trong thì chúng ta sẽ có được sự hạnh phúc, sự an lạc, và chúng ta có thể phát khởi được Phật tánh ngay chính trong bản thân của chúng ta. So each and every sentient being, each and every human being has a Buddha nature within oneself, Buddha seed within oneself. Mỗi một chúng sanh đều có Phật tánh ở ngay trong chính bản thân mình. And when you chant mantra, the reflection of Buddha image, then the clarity of the meaning of the mantra can really invoke or awaken the Buddha within you. Và khi mà chúng ta trì tụng minh chú thì chúng ta quán tưởng, chúng ta nghĩ tưởng nhớ đến hình ảnh của Đức Phật, và đồng thời chúng ta cũng có được một cái sự rõ rệt về ý nghĩa phỏng tánh của chư Phật và ý nghĩa của câu minh chú. This is the opportunity that we have as a human being. If we are being born as an animal, then we will not have this opportunity because teacher is not there. Even if teacher is there, we cannot understand, we cannot communicate. Và đây là cơ hội cho chúng ta khi mà chúng ta có được thân người để mà tu tập. Nếu như chúng ta mang một thân của loài thú vật thì chúng ta sẽ không thể nào tu tập được, bởi vì chúng ta không có một vị thầy hướng dẫn, và ngay cả khi mà chúng ta có vị thầy hướng dẫn đi nữa thì chúng ta cũng không thể nào hiểu được ở một cái thân của loài thú vật như thế. So therefore, we should rejoice about this precious human life. Vì thế mà chúng ta cần phải hoan hỷ với thân người hiếm quý mà chúng ta đang có được ngày hôm nay. So if we implement with understanding, with the right teacher, and we have a teachings here, we have Buddha's teaching here, and if we implement it
then there's no question in this lifetime one could able to attain Buddhahood. I need you to repeat again, KHENPO, because your voice kind of broken down again. Okay, so if you have a teacher, master, and now you have here teachings of the Buddha. And dạ thưa, internet của thầy nó quá yếu cho nên thầy nói Pauline nghe không có được. Pauline sẽ dịch lại những gì thầy vừa mới nói, là thầy nói là bây giờ chúng ta có được những giáo lý của chư Phật, chúng ta có vị thầy hướng dẫn chúng ta, có giáo lý của chư Phật chúng ta học, cho nên chúng ta sẽ một lúc nào đó chúng ta sẽ có khả năng đạt được giác ngộ. Mà hiện giờ thầy đang nói nhưng mà mình không có nghe được ạ. Your internet is a problem. It's really, really weak. I can't hear you at all, KHENPO. I can hear you. Very important is to rejoice upon being a human being. Rejoice upon, okay. So rejoice upon being a human being. So you should be very happy, and you should practice 2 minutes, 5 minutes, whatever possibilities you have. Think, just reflect on it. And when you're in train, bus, but it doesn't matter, even in your sleep, you can just go. So this is the opportunity. Okay. Vì thế mà chúng ta hiểu được chúng ta có được cái thân người hiếm quý này, cho nên chúng ta cần phải dùng nó để mà hành trì. Chúng ta có thể hành trì 2 phút, 5 phút trong giấc ngủ, trên xe điện, trên xe bus, vân vân. Bất cứ lúc nào chúng ta cũng có thể hành trì thì nó sẽ rất là lợi lạc. So chant the mantra, you don't need 1 hour, 2 hours. Within a second, you can chant Om Mani Mani Mahamani Shakyamuni. So with thinking of, with the visualization, don't send your mind in nonsense. Just bring back your mind and the practice of Shakyamuni Buddha mantra and awaken the Buddha within yourself. And this is the greatest opportunity that we have. So how blessful we are. Chúng ta không cần phải có cả 1 giờ đồng hồ để mà trì tụng minh chú, chỉ cần 1 phút thôi chúng ta cũng có thể trì tụng minh chú này được. Chúng ta đừng có, trong khi chúng ta trì tụng minh chú thì đừng có nghĩ đến những cái chuyện đời thường trong ngày, mà chúng ta cần phải đem cái tâm thức của chúng ta đưa vào bên trong. Chúng ta nghĩ tưởng đến Đức Phật Thích Ca, nghĩ đến những ý nghĩa của câu minh chú này, và chúng ta dùng cái thân người hiếm quý này để mà hành trì, thì cái điều đó rất là lợi lạc. Và chúng ta trì tụng với một cái tâm thức rằng là để mà chúng ta thức tỉnh, đánh thức Phật tánh đang ngủ ngầm ở trong tâm thức của chúng ta. So you reflect like this and go on meditating and chanting mantra, but your body in meditative equipoise, and with the body, speech, and mind all together, integrates together, working together. So it is very helpful for the people who don't have time also, but you need to be very clear about the meaning and its purpose. Chúng ta ở trong tư thế thiền định, tâm thân khẩu ý chúng ta đều tụ lại trong một chỗ,
và với một cái tâm thức rất là rõ rệt chúng ta trì tụng minh chú. So now we do the dedication. Okay. Yes. Dạ thưa, bây giờ chúng ta trì tụng bài hồi hướng nương nơi công đức này, nguyện con thành tựu toàn tri toàn giác, do đã chiến thắng được kẻ thù sai lầm điên đạo tự thân, nguyện con giải thoát tất cả mọi chúng sinh đang trầm luân trên sóng sinh lão bệnh tử. Con nguyện cầu thầy được khang kiện, con nguyện cầu thầy được thọ trường, con nguyện cầu pháp sự của thầy trải rộng lan xa, xin hãy gia trì để con không bao giờ phải xa cách thầy. Y như Đức Văn Thù Sư Lợi đã thâm chứng vạn pháp như thật, và như Đức Phổ Hiền cũng đã thâm chứng y như thế, con nguyện noi theo các ngài trên con đường đạo và hồi hướng trọn vẹn tất cả mọi hạnh lành, nương vào sự gia trì của chư Phật đã thành tựu tam thân, nương vào sự gia trì của chân lý tối hậu về thể thánh bất biến của chân hiện thực, và nương vào sự gia trì của tăng bảo bất khả phân ly, nguyện cho những lời khấn thỉnh của con đều được viên thành y như hồi hướng. Nương nơi công đức đã tích lũy trong ba thời của con và của tất cả chúng sinh trong luân hồi lẫn niết bàn, và nương nơi thiện căn vốn có, nguyện cho con và tất cả chúng sinh mau chóng đạt được giác ngộ viên mãn, hoàn hảo, trân quý và vô song. Nguyện cho giáo pháp của Đức Tri Công Ba Vatnashri, bậc thầy của duyên sinh, đấng pháp phương toàn tri toàn giác, sẽ luôn tăng trưởng qua công phu học hỏi, hành trì, lắng nghe, quán chiếu và thiền định. Bồ đề tâm vương, tâm tối thượng, tâm vô cùng trân quý, nơi tâm ấy chưa sinh, xin cho tâm ấy nảy sinh, nơi tâm ấy đã sinh, xin cho tâm ấy đừng bao giờ thoái chuyển, mà vĩnh viễn mỗi ngày mỗi vươn lên cao hơn. Thank you, Khenpo-la. I see one person raised their hand, so let me ask. Dạ thưa Ngân Lê, có một câu hỏi gì ạ? Dạ thưa Ngân Lê có câu hỏi gì ạ? Dạ thưa bạn Ngân Lê, hãy mở mic ra. Chúng ta đã được phép mở mic ạ. Dạ, chắc là không có câu hỏi đâu đó chị Hằng. Dạ thưa, có ai có câu hỏi gì trước khi thầy chấm dứt buổi giảng hôm nay không ạ? Còn không thì chúng ta ghi lại câu hỏi để mình hỏi thầy sau ạ. Dạ, con xin phép có câu hỏi. Dạ thưa ai đó ạ? Nếu mà nó hiện hình lên thì... Anh Tùng ạ. Dạ, vâng. Dạ anh Tùng hỏi đi ạ. Dạ vâng ạ. Thưa thầy, con có câu hỏi đó là làm thế nào để giữ chánh niệm tỉnh giác khi mà hành trì ạ? Dạ thưa, không bị trầm, không bị kiểu như là bị hôn trầm ấy ạ, giảm thiểu sự hôn trầm. Yeah. So the question is how to stay awareness while doing the chanting. So the person would not fall into like sleepiness. So see, sleepiness because of the ignorant. Dạ thưa, sau khi mình hỏi thì xin vui lòng tắt microphone đi ạ. So like is how to overcome the sleepiness, isn't it? Yes, how to stay awareness or clarity while chanting the mantra, because during the meditation the person tends to fall into sleepiness. Yes. If you're falling sleepiness, I think you have to like
stand up or walk a little bit, or wash your face or like this, then a little bit fresh up is very important. Then again, you go and sit, for this one. And sometimes, even if it doesn't help, then you take a deep breath, in and out for several times, and to focus on the breath. Then it will lightens up your body, because when you feel sleepy, your body becomes weak, after food eating or something like that, then your heaviness is there, so you fall asleep, or laziness, lethargy, or whatever comes. So therefore, you have to be like, even if you're eating a food, it should be a portion of the food, not all, many food. It's not recommended here. And if you're feeling too sleepy, then you just wake up, you just stand up and walk a little bit and fresh up. But with the understanding, when you're walking, also with understanding, awareness, aware that you're walking, and you're still sleepy, and these days, and whatever you do with the awareness. This is how it will help. Dạ thưa thầy nói rằng là khi mà chúng ta rơi vào trạng thái hôn trầm hay buồn ngủ như thế, trong khi chúng ta thì chúng ta nên hít một hơi thở thật là sâu, thở vào và thở ra như thế, và chú trọng vào chú tâm vào cái hơi thở. Chúng ta khi mà cái thân của chúng ta, cái tâm thức của chúng ta nó trầm xuống, nó nặng nề, thì chúng ta dễ rơi vào cảm giác buồn ngủ hay là giải đãi. Và ngay cả khẩu phần ăn cũng thế, chúng ta có thể ăn một phần thôi thay vì chúng ta ăn toàn phần, để cho chúng ta không có bị cái cảm giác hôn trầm trong lúc thiền. Hoặc là chúng ta cũng có thể đứng lên chúng ta đi, nhưng mà khi mà chúng ta đi như thế, chúng ta cũng cần phải có một cái tỉnh thức là chúng ta đang đi, chúng ta đang buồn ngủ, chúng ta đang cảm giác mệt mỏi, vân vân. Chúng ta cần phải có một sự tỉnh giác trong khi chúng ta làm những cái hành động như thế. Yes, KHENPO. So then most importantly, just aware of what your mind is doing, what you're thinking, So this is most important. Cái điều quan trọng ở đây, chúng ta cần phải có một cái sự tỉnh giác về cái tâm thức của chúng ta, cái tâm của chúng ta đang nghĩ đến điều gì, cái tâm của chúng ta đang làm gì, đang ở đâu. Đó là cái điểm quan trọng. Yes, KHENPO. So that's all, yeah? Dạ, có vậy thôi ạ. Would you like to take another question, or we should complete for today? So now it's almost now, 1.5 hours, more than 1.5 hours. So we should stop here. And Yes. if any question, you can take it and note it down. We can make one day for a whole day for the, in the later part, for the questions. Yes. Yes. Dạ thưa, đã quá cái thời hạn 1 tiếng rưỡi giảng pháp của thầy rồi, cho nên chúng ta không thể giữ thầy lâu và hỏi thêm một câu nữa ạ. Nhưng mà nếu mà chúng ta có câu hỏi thì có thể gửi vào cho ban tổ chức, và rồi ban tổ chức sẽ gửi đến cho thầy, chúng ta sẽ trả lời, có cái trả lời ở cái thời khóa sau ạ. So thank you so much, KHENPO, for your teaching today, and we will see you again next week. Okay, take care. Take care and nice. Thank Have a nice you. evening and nice day. Nice day. Thank you. Thank you. Cảm ơn thầy. Thank you very much. Cảm ơn ban tổ chức. Thank you very much. Thank you. Welcome everybody. Thank you so much, KHENPO. Okay, Thank you, welcome. KHENPO. Long life, KHENPO. Welcome everybody. Take Thank care. you, KHENPO. Long life, KHENPO.